Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Mình là Tom Play Gamer đây. Hôm nay mình sẽ chơi game chú nai con nha. Hiện tại mình đang bị những con cú điên. Ngon. Mày đi. Nhà mà này mà cũng nhỏ. Yếu quá như này. Con gì mình à? Thì ra lại quảng cáo rồi anh em ơi. Mày nó mới trả ra. Im đi. Đủ chết tiệt. Yes sir, mình đã chiến thắng rồi anh em ơi. Ở nhà thôi. Mudah-mudahan ya. Từ giờ phút này đã đến, trêu thẳng vào mặt thằng qua loa nha anh em. Thằng này là nó rất mất dạy nha. Bố mẹ nó dạy thì thói nó đánh người nha anh em. Tôi phải trêu nó cho biết sự hại của anh em. Mày nhìn đi. Tạm biệt và hẹn lại gặp lại tất cả các bạn nhớ like và like share đăng ký kênh.